Hôm nay tụi mình sẽ đi Christmas ride baby. Yeah, hôm nay tụi mình sẽ tổ chức một buổi đi ride, buổi chạy xe Harley nhân cái dịp gần tới Noel ha, cũng là dịp cuối năm. Thì anh em cũng muốn tranh thủ thời gian gặp nhau rồi đi ride cùng nhau, trong đó đi ăn đi uống gì đó. Lâu lắm rồi chưa có đi ride cùng mà cũng chưa có đi ăn đi uống gì cùng nhau hết. Đó, thế này hôm nay là quyết định là sẽ ride một vòng Sài Gòn. Trời ơi, đường đông dã man, đường đông như chảy hội luôn. Mọi người đều hối hả ha. Đây là giờ tan tầm, giờ tan ca, mọi người đều rất là hối hả. Chạy Harley mà như thế này thì nóng lắm. Thì trước mà mình chưa gắn cái low fairing này thì đi xe nó mát hơn. Bây giờ gắn vào rồi thì cảm giác là hai cái đùi mình nó nóng hơn. Tại vì là gió tạt từ phía trước tạt tới. Đó. Thì nếu không có cái low fairing này thì nó thổi thẳng vào cục máy, nó sẽ mát cục máy hơn. Bây giờ nó chóng rồi. Đó, thành ra là những khúc mà đường đông kẹt xe đi chậm là mình đau khổ lắm. Xe đông quá vậy. Hello anh. Anh nhẹ. Đâu? Không để anh nói em mà không có sinh hoạt hội nhóm em phải lên sớm, đi sớm. Trời, về đấy. Nay em bỏ vợ em ở nhà luôn rồi. Không cho vợ đi hả? Không, nói chứ hôm nay có khách qua nhà. Ở lại qua ăn đêm. Cô nên đâm ra là phải ở nhà chơi với cô. Hôm nay đi lên mình. Ê, gì đâu hôm ngày không gặp. Khỏe không? Dạo này hình như là nó cái gì ăn nhiều ức gà, hình như nó có gì nó cục lên đúng không? Hả? Dắt xe vô anh. Dắt xe vô hả? Ừ. Thằng Huy đi đâu mà? Huy đi với bạn gái nó. Đón bồ hả? Ừ. À rồi. Xe anh này dễ bị đụng lắm á, dắt vô đây. Dắt vô đây. Saigonese Sugar Art Lover Member Motherfucker. Top Style Việt Nam. Ghê. Em mặc áo crop đẹp quá, tí chụp hình. Tối nay phải có hình chứ. Ê. Cam để được cốt. Má chủ sĩ. Mặc lại có cốt. Anh Phúc đi ride không? Đó, anh về lấy nón nè. Có chứ, đi ăn luôn. Anh chắc đi ride thôi. Không, Rồi ra chút xíu. đi ăn luôn. Ok. Ra chút xíu uống tầm khoảng 10 chai thôi thì đi về. Má đéo tiền trả tiền bị bắt. Cái gì? Xa lắm đủ. Nhà anh tới tức bên mình. Đây là anh em nhớ bạn Hải cái clip đầu tiên không? Rồi ghê chưa? Ghê chưa? Hôm nay đổi nha. Thay đổi rồi, màu vàng màu trắng rồi. Hết tiền bán vàng mua bạc. Đâu, hết tiền bán vàng mua kim cương.
chạy mình lên cam, thích chạy sao chạy hả? Không được nha anh Phúc. Anh Phúc xem clip này của em là anh phải biết là em đang rất thèm cái cam nha. Anh đừng có mà dít trước mặt em nhiều vậy nha. Hello mọi người, Christmas Ride 2021 đây nha. Lowrider S độ FXR Bá Nghĩa, Iron 883 độ sắp được Club Style của Đường Sugar Baby. Chắc Iron 883 chắc cơ lên mấy kit Hooligan kit 1200 của Toàn Chu. Lowrider S đây là Huy Ngô, Huy Mập. Anh Minh Lớn, Lowrider S Club Style. Kỳ Dyna, tất nhiên là chạy con Dyna Shipper và độ Club Style chứ gì nữa. Phú Hồ, thành viên duy nhất Dash Bopper Guy. Đây là xe của Huy Mập, nhưng mà thật ra là Huy Mập lên dĩa rồi, nên là xe Huy Mập lên dĩa rồi nên là lấy xe của chú Hùng ba Huy Mập chạy FXDR. Road Light Special của Hưng Hợp Lây, độ Bo Full System. Tất nhiên là xe dealer thì đâu được độ theo đúng bài được. Đây là xe Tuấn Road Light Special, độ đi tour. Đây là Sweet Bob, Jason thì có Project Stella đang làm nên là xe này xe tạm thôi. Hải 131, tất nhiên là chạy phách bóc 131, độ kiểu cá mập, kiểu cá mập là kiểu mới nghe lần đầu. Đó, đây là anh Phúc, Lowrider S độ Club Style, Cường biên hòa, Cường chủ quán bia độ Club Style luôn, và tất nhiên là chiếc phách bóc, nhìn vô là biết liền chiếc phách bóc. Đây, anh em của tôi đó, my homie. Đâu 7 rưỡi mới qua. 7 rưỡi mới qua. Anh em chờ tôi với. Rồi anh em dừng lại để chụp một tấm hình kỷ niệm. Cũng lâu lắm rồi anh em không có một tấm hình kỷ niệm chung ha. Thì bây giờ anh em sẽ lên xe và đi sang khu Thảo Điền, quận 2, ride một vòng Thảo Điền, sau đó là sẽ ăn tối. Don't wanna laugh for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there from the fireplace. Santa Claus will make me happy with the toy on Christmas Day. I don't wanna laugh for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there from the fireplace. Santa Claus will make me happy with the toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. 3 vô.